Xong cho em. Lấy vợ hai. Lấy lần hai. Đăng ký 2 lần mà. Đăng ký 2 lần. Cái con nhụy nó cũng hay ở trong cái con này. Con đuống con này rất mía đấy. Cống. Ông việc gì đấy hai đứa? Bọn cháu hôm nay xin lên đây để xin giấy đăng ký kết hôn bác. Tự ngồi đấy để bác đấy là cái hôn cho. Được không? Nó giống như những cái đấy, hai đưa lên đây để ký tên. Được rồi. Rồi, mấy hôm nữa hai đứa quay lại rồi lấy gì nhá. Dạ vâng. Bây giờ hai vợ chồng phải thương yêu nhau, bọc lưng nhau đây, cùng nhau phát triển kinh tế, sinh một đến hai con thôi nhá. Dạ vâng. Rồi. Cảm ơn bác nhá. Rồi. Hôm nay chung mình. Một tí nữa à? Có gai. Nhà thôi. Giờ này chúng ta là chung một nhà. Bạn nhá. Thế rồi đi lên sẵn này em. Đi luôn em.ขึ้n lên. Lên rồi nhá.ขึ้n. Giờ đi vừa nói chuyện đây. Em ăn đi.
đi hội nhất. Đi thế có cần chặt ra nữa không? Nó dài quá thì chặt ra. Đeo như này. Bên này. Đây. Ui, Uầy, gốc này củ to này. to nha. Được đấy. Gãy ở đâu? À, Từ từ. cái này. Tránh. Ý gì nhờ. Xoắn nhau này. Ôm nhau đây này. Đúng không? Gốc này nhiều này. Anh thấy nhiều được không? Được, gốc này. Cái này ít nhá. Nhưng mà dài, to. Đến hội nhá. Chắc đủ đấy em. Đặt ra đây. Em mua cho không kìa. Lèo phát cho hết. Lèo. Rồi lại bạn ơi, cô ơi. Giờ vợ anh rồi đấy nhỉ? Đi ra kia rồi mà. Chạy đâu tập thoát nữa giờ. Nhanh nhỉ. Thật đấy à? Thật đấy. Bánh không em nhá. Để con trai trước hay con gái trước? Em. Để lúc trai trước. Trai à? Em thích con gái mà đúng không? Để con gái đi. Cười người hôm trước không xong lại cười. Chờ mình cười bác em. Ui. Bầy vùi ở đây nha. Cho Hả? vào vùi. Cho vào gùi đi. Ship vào đi. Em lấy cái bì ra đi xong bỏ vào gùi. Đi.
quen thì nói ra nhiều hơn đúng không? Mấy ngày nữa nhỉ, mấy ngày mới có đăng ký đúng không? Mấy ngày nữa? Mấy ngày chính thức là Chục ngày. chục ngày à? Anh em đáng ngày nào? Đây có cần chặt đôi không? Xài đôi ra đi. Nó cũng dài dài. Ở đây có dài. Kệ cứ bỏ đi. Đây không giết. Không giết đâu. Đâu. Hỏi á. Sao lại bắt anh gửi? Vì em yếu đuối. Nóng quá. Đánh anh à? Hả? Em đánh anh à? Đánh nó ra. Đánh thôi. Nặng cầm thêm con dao được không? Đâu có bộ. Chiếp chịu gì tắt cầm dao. Mới giỏi thế à. Thời gian nữa chắc béo ấy nhỉ? Béo đi. Không đấy. Ừ, em cũng đúng. Chê. Béo. Ai thế? Ai nói? Không nhớ là ai nói. Thường người ta đang còn tìm iPhone 5 mà iPhone 4 nhỉ? Đây hả? Chơi đâu rồi? Giờ gì không? Xếp vào đi. Lấy rồi bán xong rồi ra tiếp. Cái này ăn ngon mà đâu. Bà đây sẵn bà đây. Ăn bán thế nào đấy? Cho bà 1 cân. Ngon thì cho bà. Bảo là với 3 đứa 2 cặp à? Nấu thì ăn không được. Thế thì cho bà 1 túi đi nhé. Lấy 1 túi à? Nhưng bà cứ nhặt Thôi ta lấy bằng đấy thôi, thằng lấy ta bao nhiêu. Ông đi làm mãi chắc trả được. vậy à? Quay chưa? Không cần. Còn ít mình đem đi nộp nhỉ? Về thôi, về thôi. Thôi bọn em về trước nha. Em cảm ơn nhá.
Đây đây. Còn mấy củ sáng mang về mình luộc ăn nhỉ? Thử luộc. Anh thấy cái đói. Để nhóm biết cho em nhé. Vâng. Để em vào sáng luôn. Khéo đứt tay nha. Sắp xuống tay. Rồi em thì anh phải sắp xuống tay. Vừa nói vừa không nhìn vào. Để ý nhìn em quá. Hả? Nắng chưa được cái trời thôi. Cứ thế nhỉ? Lấy thôi em. Dưới. Để tí anh đổi. Anh mua hộ em cái nồi ra đấy. Con gì? Này thôi nhỉ? Này thôi nhỉ? Giữ cái nồi đi. Nhựa ấy. Đợt này ăn ngon. Để. Cho nước vào đi. Hả? Đợi đi. Mập. Đi tắm đi. Hả? Em trông ra. Bây giờ anh nhảy cái áo. Chín cho em. Lấy thìa về đỡ. Gặp hơi trơn á. Đấy, cái này ngon này. Cái nào cũng ngon mà. Nóng. Em nóng mà. Em quạt Vừa đi. thối vừa ăn mới ngon. Em quạt đi. Quạt nó đi. Đi này nó. Đây. Đi này vô cái nướng này. Em thích ăn cái bữa này. Em không thích ăn bự. Đấy, này cũng ngon. Gặp. Đấy cũng ngon.
rồi. chấm thế. Mập sẵn không em? Anh nó ăn không? Nó ngủ đấy. Ăn xong nên bảo vài xong. Em muốn ăn không? Đây nó ngủ cầm bánh đi chơi. Buồn ngủ vào ngủ đi em. Ngủ chưa đi. Đi.